Good morning everyone. Happy Mother's Day. Chào quý vị. Chúc quý vị mừng lễ Mother's Day. Thank you for coming today. Cảm ơn quý vị tới thăm tới ngày hôm nay. I know it's been probably a busy Sunday for you, it being Mother's Day. Em biết ngày hôm nay là ngày lễ của mẹ, mừng người mẹ, thành ra chắc quý vị bận rộn lắm. We just got back from the trip to Europe. Chúng tôi mới đi trở về từ Âu Châu về. So I thought we'd share some pictures with you. Thầy chia sẻ cùng quý vị vài cái hình cho quý vị coi. It's a very good learning experience for us. Chúng tôi 5 người đi, học hỏi rất là nhiều. Please darken the windows. So it came about because our friends in Lisbon decided to invite us over there to share with their compatriots the American chant. So that's why the five of us went. Đại khái là tại vì học trò của thầy bên Bồ Đào Nha đó muốn yêu cầu thầy qua bên kia để chia sẻ cái pháp thiền xứ Mỹ này cho với những đồng bào của họ. Thành ra chúng tôi qua. And so just briefly let you know, we went there and organized 3-day Chan event. Nhưng tôi qua kia là mục tiêu chính là để tổ chức cái 3 ngày thiền. And so this is Miguel and his group that invited us. Ông là Miguel với nhóm của ông mời chúng tôi qua. And so we used they had to rent a space for 3 days at the cost of over $1,000 when the average salary over there is $1,000. Họ phải mướn một cái chỗ để mà làm cái tổ chức cái thiền thất này, cái thiền này. Thì khóa thiền này thì họ cần phải trả hơn $1,000, mà trong đó giá lương trung bình của họ là $1,000 rồi. So you see these people are very, very sincere and they are willing to make sacrifices to help others. Cái tinh thần rất là đại thừa, là mình hy sinh để giúp đỡ những người khác. It's a lot of work for them, rất nhiều, rất là bận rộn. And you see, it's a lighter schedule, but I was very impressed with the Portuguese efforts. Mặc dầu là có 3 ngày thôi, đều người Bồ Đào Nha rất là sốt sắng, học hỏi rất là nhiều. We even got interviewed by a weekly magazine. This is Rachel here. Chúng tôi được một cái phóng viên tới phỏng vấn của một cái tờ báo mỗi tuần. Right, and even people from Holland came over to join us. Ông từ bên Abo, từ bên nước Hoa Lan qua tham dự. I explained the Dharma in English and I translated it at times into Portuguese. Thì nói giảng pháp là tiếng Anh và dịch vào tiếng Bồ Đào Nha. And people are very hard working. Thầy rất là phục họ, là họ rất là tu hành, rất là tinh tấn. And we even have a volunteer to come over and teach them yoga stretching. Có người tới tình nguyện tới dạy yoga để cho họ bớt đau một tí. Or we even have a session for Qigong. Chúng tôi còn có luyện khí công, because Miguel is practicing Qigong. Miguel luyện khí công. He found out that Qigong helped reduce his skin problems that the Western doctors could not do much about it by 50% by merely practicing Qigong. Ông Miguel khám phá ra luyện khí công nó bớt cái bệnh da của ông là 50%. Về bác sĩ bên Tây phương y khoa không có làm gì được hết đó. And then he discovered Chan would reduce his skin issues by 90 to 100%. Rồi ông luyện thiền theo cái phía công phu của mình đó,
phương pháp mình thì ông bớt lên 90%. Vì vậy ông muốn, ông rất là thích thiền khoa và muốn đem cái thiền lại cho đồng bào của ông. It turns out a lot of people also who came to his Chan meditation in the park also got healed through Chan meditation as well. Nhiều người trong nhóm thiền của ông ở đường Bồ Đào Nha, đường Lisbon cũng được tới đồng đều tại vì họ cũng thấy khỏe mạnh hơn khi mình thiền, chữa bệnh nhiều lắm. So actually when they all convinced that when you sit and your leg hurts, that's actually providing healing to your body. Họ đều khám phá ra khi mà ngồi mà chân nó đau như vậy, đau điếng như vậy, thiệt ra là đang chữa bệnh cái cơ thể mình, chữa khắp hết tất cả cơ thể mình. Okay, that's why they kept up every day, and they kept up, and they're very enthused about Chan meditation. Họ rất là tin về cái pháp môn thiền chúng ta. And in fact, you see, it's a lot of work they have to go through every day. Mỗi ngày họ làm việc rất là cực khổ. And to the point where I look at how hard they work, and I realize how hard we work when we put together a Chan Chi here. Thấy họ làm việc cực khổ, thầy mới hiểu rằng là lúc mỗi lần chúng ta tổ chức cái thiền thất ở đây, cái vị làm việc rất là cực khổ. Okay, so when Xian Che tried to get me to do a Chan event in Paris, I said no. Nên khi mà thầy hiện giới, thầy dụ thầy là nên là tổ chức khóa thiền bên Paris, thầy từ chối ngay lập tức. Because I learned my lesson. I said if they were to do it, or to happen, it has to be organized by locals. We cannot organize ourselves, being tourists and so on. And tôi ngồi khôn lắm, tại vì muốn tổ chức làm người cái vùng đó phải tổ chức, chúng tôi không biết gì mà tổ chức được. Okay, they work very hard, and they cooked, and this is beginners class. Đây là lớp sơ cấp. And this is our new style of American Chan. Đây là cái bởi chúng tôi phải gọi đây là cái thiền xứ Mỹ, nhưng mà thiền Tàu nữa. If the Chinese look at this, they will laugh at us. Cái Tàu thấy nó chắc cười ngất chúng tôi. And why is that? Actually, it looks like they're goofing off. Actually, they work the whole day, right? Bởi vì nghĩ là họ mới tu thiền một ngày lần đầu tiên, ngày thứ nhất, ngày thứ nhì, mà họ ở đó họ tu cả ngày luôn đó. It's very very grueling, thì nó cực khổ dễ sợ, thưa quý vị. And so some of them I even passed out, cái việc có một người ngất ra luôn nữa này. And there's two of them. Okay, so you see that's how tough they are. This is David, another guy who owns his own company. He took time off to help us. He cooked for a couple of days. Ông chủ hãng, ông bỏ thì giờ tới ông giúp đỡ, ông nấu ăn cho chúng tôi nữa. And this is Miguel, so newborn, firstborn. We call it the big boss. Đây là con trai đầu lòng của ông Miguel. Đây là đại sếp lớn nhất. Okay. And you see, they're hurting so much that we had to teach them to stretch so that to provide them relief and help them sit longer. Nơi giúp họ làm như đó, co giãn cơ thể một tí theo thế yoga này để giúp cho họ. You see, even Francis here couldn't take it. She had to go and stretch for them as well. Cô Francis, cô chịu không nổi nữa, cũng phải tới đó co giãn với họ luôn nữa. It turns out Francis is a blessing in disguise, because we hit her initially because she shakes too much, as you notice. Cô Francis đi, cô tới chúng tôi là đầu sợ người ta kỳ nghị cái cô này cô lắc quá. Té ra sau này, it turns out so many of them shakes like crazy too. Thì ra có nhiều người đó mà mới một bữa hai bữa nó lắc như điên rồi luôn nữa. So afterwards we tell Francis to go out and make them feel that they're normal. Sau chúng tôi phải đem cô Francis ra để làm cho họ cảm thấy an toàn hơn một tí, tại cái người tu như mình cũng lắc như họ nữa, thành không sao hết. Alright. And I'm very impressed because
I think the Portuguese have a very bright future. Tôi thấy cái người Bồ Đào Nha tương lai rất là sáng lạng. If we willing to practice Chan the way we our tradition, the way our tradition, theo cái tinh thần mà họ tu theo cái pháp mà dòng Phi Ngưỡng giúp ta đó, we will they will improve a lot. Thì họ sẽ tiến bộ rất là lẹ. And that's what it takes, by the way, to contribute to society. Tại vì cái vị biết không, muốn cống hiến cho xã hội thì mình phải có tiến bộ mới cống hiến được. Okay, you keep on improving. Muốn cống hiến xã hội thì phải càng ngày và càng tiến bộ. Đó là cái tinh thần của cái pháp môn thiền chúng ta, cái tu hành chúng ta như vậy. That's the spirit at our temple. We keep on, I stress self-improvement. You keep on improving. Mình phải tiến bộ. If you don't, you simply die sooner. That's all. Cái vị mà không tiến bộ thì cái vị chỉ chết sớm hơn thôi. And you see later, maybe you see some picture of my friends who are from high school friends, and you see how amazing these people have success, financial success, career success, and yet they have no clues as to what to do with their lives. Now that they made money and they achieved their career goals, they don't know what to do, and they have no idea what to do with the rest of their lives or future lives. Thành ra bạn bè thầy từ trung học ra, họ có thành công, có giàu có, họ có cái sự thành công trong cái công nghiệp và công ăn việc làm đó. Giờ về hưu rồi, họ không biết làm gì cuộc đời của họ hết. Vì họ không biết trong tương lai sẽ làm gì, cái cuộc đời tương lai sẽ ra sao nữa. And these people have lower samadhi power than our students. Những cái bạn bè thầy thành công như vậy, thực ra cái định lực họ rất là thấp đối với học trò của trong chùa này. Okay, and it's about samadhi power. The bigger contributors of the world are the one with samadhi power. Quý vị biết không? Những cái người mà lãnh đạo trong xã hội này, trong cái thế giới này, toàn là người có định lực hết mới làm được cái đại sự. You need samadhi power or concentration power or strength in order to achieve big things. Cần có định lực, cần có sức mới làm được cái đại sự. Okay? So these people they work very hard and they're very receptive to a method of practice that will help them improve very quickly and become better people. And they have the bright future and they keep up with the Chan techniques that we are willing to share with them. Thì tin tưởng nếu họ tiếp tục tu như vậy mà với sự giúp đỡ chúng ta đó, thì họ cái nước cái xứ này sẽ khá lên. Okay. In contrast, because the meditation techniques in Europe right now is Hinayana at best. Những cái phương pháp thiền bên Âu Châu bây giờ chỉ là tiểu thừa thôi. It's very slow, very ineffective compared to our Chan technology. Và đối với phương pháp đại thừa chúng ta thì không thể nào so sánh được. Okay, so these people work very hard. They ask very good questions. They force me to go to depths about meditation that I wouldn't expect from the first timers. Họ hỏi câu hỏi rất là thông minh, rất là sâu xa. Thầy phải trả lời họ những cái câu trả lời rất là sâu xa mà thường mấy lớp sơ cấp không có thấy được, mấy người đầu tiên không thấy được. Thành quý vị biết cái căn cơ họ cao đó. It tells you the potential is pretty high. Okay. These are the sessions of Dharma talks. And these people, you see, when they walk like that, they're hurting like hell. Họ đang đi nhiễu tại cái chân nó đau dễ sợ lắm. Okay, and yet they hang in there for the duration. Mặc dầu đau khổ, đau đớn như vậy, họ vẫn tu hành rất là tinh tấn cả ngày luôn. Very few of them dropped out. Ít người mà bỏ cuộc lắm. In contrast, I share with them when I first learned meditation, I was simply goofing off for the first 3 years.
Lúc thầy học thiền là 3 năm đầu thì học tà thôi, tu tà thôi. Okay, and then on the third day I was seeing how hard they work, so we decided to get some ice cream. Ngày thứ ba thấy họ tu hành cực khổ lắm, thành ra thầy mới nhóm như Mỹ chúng tôi mới là yêu cầu đem Calem ra. So we found a superb gelato place. Họ kiếm cái chỗ gelato nó ngon vậy sao? Right, Francis? Francis got to drink the melted gelato here. Cô Francis ăn cả cái tô gelato, nó hơi chảy ra một tí. Okay, so a very nice experience. I'm very, very impressed with the Portuguese. Thầy rất là mến phục cái người Bồ Đào Nha. And you see the spirit there. You see, mình thấy cái tinh thần, you know the center here, they cost the owner a lot of money. Các vị biết không? Cái trung tâm này, ông chủ này, chủ nhà này là ông tự bỏ tiền ra ông làm mà tốn tiền dễ sợ lắm. And I know he's not making money. Và ông làm là lỗ tiền. He only wants to do it in order to share meditation techniques, meditation to his people. Thầy biết ông cố ý ông làm như vậy để ông chia sẻ cái pháp môn thiền với cái người Bồ Đào Nha như vậy thôi. Okay, so you know the spirits there. Cái vị biết cái tinh thần họ hay lắm. The Portuguese are something else. Okay, and you see this is the biggest Hinayana statue. That's all they have. Họ cái hiểu biết họ thiền từ như cái hình cho quý vị, cái tường cho quý vị thấy đó, là bên tiểu thừa thôi. Okay. The statue here is half lotus. Cái tượng này Đức Phật ngồi bán già thôi. Okay, this is the final picture of the people who survived on the last lecture. Đây là cái nhóm người còn lại buổi tối cuối cùng nói pháp. I was planning on speaking the Pure Land Dharma. Thì dự tính là thường là nói về cái pháp môn tịnh độ để cho họ hiểu, cho họ thấy cái nó đầy đủ hơn. And yet there are so many questions that we didn't have time to go into the Pure Land Dharma. Tính nói mà nói không kịp, không đủ tại thì giờ nó hết rồi. Alright. So they still smiling. Họ vẫn cười. Thấy ai cũng cười toét mắt. Alright. Any questions? Ai có thắc mắc gì không? Okay. So that's Portugal. Yes, sir. I just had a question. Did anybody from that center show up or show any interest? Any of the members or either the instructors, anybody from the place you rented? I don't know. I don't think so. Okay. Any other questions? Thắc mắc gì khác không? And then after that, we went to, we didn't know, we'd have pictures. And after that, we went to the University of Évora, which is about 45 minutes drive from Lisbon. Xong tôi tới cái đại học ở đường gần cái phía thành phố Lisbon đó, to lecture on the what? Actually, in the fire folder, it might be so we lecture at the university, and then we got them to a group of students, about 40 to 50 students, and never heard. They don't meditate. Never heard of American chant meditation. Họ không có thiền. And yet, after the lecture, of 2-hour lecture, they asked so many questions. It's attended by maybe four administration professors. Có 4 cái vị thầy giáo với lại tham dự cái đó. And they asked so many questions. 2 hours went by just like that. Họ hỏi nhiều quá đấy, thành nó nói giảng pháp 2 tiếng đồng hồ nó qua rất là lẹ. And at the end, Gita is a professor there. Cô Gita là cái cô giáo sư ở đó. And the students asked her to teach chant meditation at the university. Cái học trò nó yêu cầu cô đó dạy thiền ở đại học, mở lớp thiền ở đại học. And her colleagues asked her to train them personally because they want to learn American chant. Những mấy cái giáo sư đó yêu cầu cô dạy cho họ, huấn luyện cho họ để họ học được cái thiền của sư Mỹ này.
Okay, so it's they're very interested. Họ rất là thích cái thiền này. All right, really, folks, the point here is that our Chan is probably one of the best ones right now in the U.S. That's why we want to spread it to Europe. Nói thật quý vị biết thì tin là cái pháp thiền chúng ta là một cái pháp mà hay nhất ở xứ Mỹ này. Cái cách thiền chúng ta là hay nhất. And vì vậy chúng tôi muốn truyền qua, muốn bành trướng ra hoàng pháp là nhất ở đem qua Âu Châu. Okay, and Lisbon, I feel the Portuguese are very ideally suited for it. Nên cái duyên là cái người Bồ Đào Nha họ thích hợp với pháp môn này lắm. Okay, all right. Any questions? Yes, ma'am. Have you invited any of them to come visit us? Yes, they probably plan to come, and it turns out we have a Chan in the park. They have a Chan class weekly. It meets weekly in the park, and so many people signed up after our retreat. Okay, so they express interest in coming here as well, but they need to train first before they come and learn more. Có những người câu hỏi là có mình mời họ qua bên này không? Thì có nhiều người họ tham dự, họ ghi danh vào cái lớp thiền của mỗi tuần ở đằng Lisbon đó, và họ nói là họ trong tương lai họ dự tính sẽ qua để học thêm nữa. Okay, all right, and then after that, so the Portuguese are very hardworking, and they recognize the value of meditation, what it can do for them. Người Bồ Đào Nha rất là tu hành, rất là tinh tấn, và họ thấy cái giá trị của cái thiền về cuộc đời của họ. Okay, giúp đỡ cho họ rất là lớn lao. And then we went to Barcelona, Spain. The first time visit Spain. Lần đầu tiên thầy qua bên nước Tây Ban Nha ở thành phố Barcelona, and primarily to look at their architecture, qua đó để coi cái kiến trúc của họ ra sao. Because we have, in particular, the cathedrals, nhất là mấy cái nhà thờ của họ đó. Because so we went to this the Gaudi Cathedral. Chúng tôi tới cái nhà thờ của ông Gaudi. Okay, we visited a couple of his cathedrals. Tới viếng thăm một hai cái nhà thờ của ông. And you see how tall the ceiling is. Quý vị thấy họ làm như vậy, công phu như vậy. It's still not done yet, but they have tall buildings. They're very impressive. Quý vị thấy ngoài này. This is the nave. This is where eventually people will sit to during ceremonies, and it's superb. It's just very awe-inspiring vào cái môi trường như vậy. This is new, nó mới lắm. Thành ra quý vị biết không, cái nó không có được cái linh hồn của nó. So in these new cathedrals, they're very impressive. I mean, structure-wise, but they lack the spirit, the air of the spirit or the solemnity of the older cathedrals. Quý vị tới biết bao nhiêu thầy tới những cái nhà thờ mà cũ khác á, bên Âu Châu đó, thì có cái linh thiêng, có cái sự long trọng, có cái sự they have some serious beliefs in respect in those older cathedrals. Cái chỗ đó, cái chỗ tôn sùng họ rất là có tinh thần rất là tôn sùng. Okay, so this is very impressive. Okay, and these stained glasses are just superb. Mấy cái kính rất là đẹp. Look at this. It has comes in blue, comes in green, comes in red, and it's so gorgeous. And we went up to these towers to look at have a closer look at the actual structure itself. Đi lên ra ngoài coi trên cao coi cái chi tiết của họ. Okay.
And it's still not finished. It's been built for 120 years. It's still not finished yet. Cái nhà thờ này họ bắt đầu xây 120 năm trước và vẫn chưa xong nữa. They keep on running out of money. Họ cứ hụt tiền, họ đợi chừng nào có tiền họ xây tiếp. Okay. And so the architect has died already, and they continue to his to build according to his plans. Okay. Okay, look at all the details. And you know what's impressive about these structures is that the faith, the faith of all these great people in their gods, in Jesus. Rất là đặc biệt là những cái kiến trúc này do đào tạo ra những cái người này nó có rất là tôn sùng Thượng Đế, tôn sùng Chúa Giêsu. Okay, and to produce these fabulous works of art. Họ tạo ra những cái việc, cái kỹ thuật và những cái mỹ thuật nó không thể tưởng tượng được. Okay, and so it's out of devotion. Đây là cái lòng sùng tín của họ. And someone asked me why are they so devoted to their gods, and why can't we have something like that? Có người hỏi thầy tại sao họ cái lòng tin họ cao và thâm sâu hơn mình bên Phật giáo mình cao siêu hơn nhiều, tại sao thua họ xa vậy? Thầy trả lời là it's a worldly dharma versus transcendental dharma. Cái này cái pháp thế gian pháp, cái pháp xuất thế. It means that nghĩa là họ tin theo Thượng Đế như vậy thì họ được những cái lợi ích của thế gian này, meaning they have faith in the gods, they get worldly blessings, and they'll be born in the future into the heavens. Thì trong tương lai họ được sinh vào cái cõi nhân gian, với cõi trời và họ sung sướng. Okay, đâu gọi là cái thế gian pháp. In contrast, our Mahayana blessings are for us to end all suffering and get out of the wheel of reincarnation. Ngược lại, cái bên pháp xuất thế chúng ta, pháp đại thừa chúng ta đó, là giúp quý vị tạo cái phước, lòng tin nó giúp quý vị, cái việc làm quý vị là nó tạo cái phước để quý vị thoát được cái khổ, thoát được cái vòng luân hồi này forever, vĩnh cửu, thoát luôn. Okay. Yeah. And so this is inside one of those towers. Phía trong cái tòa, it's just fabulous. It's just so impressive. Quay đã sướng mắt dễ sợ, hơi ngợp một tí. It's kind of scary too. The height. Yeah. Look at this. The spiral staircase. You can go down. This is halfway of half of the height only. Mình có thể đi bộ thôi. Khi thấy nhìn xuống mình thấy ngợp luôn. Okay, I look down and say, "Oh, someone was taking a picture." I said, "Don't drop your iPhone." Nó chụp hình thầy cái hình này, tôi nói là đừng có làm nó rớt cái máy phone một cái là tiêu cái máy đó. Okay. And you're gonna hurt someone, còn người ta còn lỗ đầu nữa. Can you see this? It's impressive. Quý vị thấy, this is out of devotion to the gods. Quý vị biết cái này là do cái lòng tin vào Thượng Đế của họ. It's not about personal gains. Cái này không phải để mà tư lợi. And that's what they're able to do. Okay? All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? And then, moving along, and then we went to Paris for the culture. You know, qua bên Paris để mà coi cái văn hóa của họ. Paris really is a cultural capital of Europe. Thực sự là thầy cảm thấy rằng Paris là cái Palais là cái trung tâm văn hóa của người Tây Âu Châu. Because especially you go to the Louvre, vì tới cái viện bảo tàng Louvre, it has probably the best collection of arts throughout of the world. Chỗ đó chắc là trung tâm của tất cả những cái gì đó arts, nghệ thuật của thế giới. So you see, you have the Venus, the statue of Venus, cái hình của cái tượng của cô Venus, and you look at it, it's just
gorgeous. The details are so real, so captivating. Cái vị thấy cái kỹ thuật người ta nó cao như vậy đó. Okay. And these people, these artists, all have samadhi power. Tất cả những cái người mà tạo những cái tác phẩm này đó, của nghệ thuật này đó, đều có định lực hết. Think about it. What happens is these people say, I have this vision what statue is going to be, and they start carving. Họ ngồi, họ bắt đầu sáng tác. Họ giống như là mấy người khác là họ thường họ ngồi xong rồi họ ngâm nghiệm xong, tự nhiên họ thấy được cái hình của cái tượng họ, xong bắt đầu họ tạc theo cái hình đó. Okay, and that comes from samadhi power. That vision comes from the samadhi power. Thường khi họ thấy được cái hình trong cái óc của họ, đó là từ cái định lực họ phát ra. Okay, so imagine these people are very low level. I mean, I saw some people about third dhyana, so mấy cái nghệ sĩ mà giỏi, nghệ sĩ, mấy cái ngài điêu khắc giỏi, mấy cái mấy người làm cái nghề đó, thầy thấy trình độ cao lắm mà họ khoảng chừng tam thiền thôi. Okay, third dhyana. And our students are in the much higher than that. Học trò chúng chùa này còn cao hơn vậy nhiều nữa. Okay, and so if any of you decide to go into art, think of all the creation you're going to make. Okay, in your career. Trong tương lai ai muốn đi làm về nghệ thuật đó, thì cái sáng tác cái vị không thể tưởng tượng được. Okay, that's what it takes. All right. So this is the Venus de Milo, cái này hình của Venus. Thầy nhìn mấy cái nghệ thuật của họ, thầy thèm. I look at them and say, oh my God, why can't we Asians do anything like this? Okay, nhất là thấy mấy cái even Francis agrees, cô Francis cũng đồng ý nữa. It's right here. You see, he said, oh my God, Louvre. Khi mình thấy cái kiến trúc của họ, it's just long hallways of artworks. Vì đây là một góc của cái viện bảo tàng thôi, là một cái hành lang khu loa nó dài mà toàn là những cái tác phẩm không thể tưởng tượng được. Okay, and Xiển Rẫn learning about art, European art. Cô sư Hiền Nhẫn nó học hỏi thêm về cái nghệ thuật của người Âu Châu. Okay. And so much walking, we often have to sit down. Đi bộ nhiều quá thành phải mỏi chân dễ sợ lắm. You know, like we would walk for 2 to 4 hours easily. Yeah. And yes. So prior to the Mona Lisa, then how many people were there for Mona Lisa? Oh yeah. And there's the centerpiece of the Louvre is the Mona Lisa. Và trong cái hình này, quý vị thấy đây là cái hình của cô Mona Lisa. Mà nó đông quá thành không tới gần được luôn nữa. We gave up. It's constantly like this. And this is half of the regular tourist size. The normal tourist, number of tourists they have. Và quý vị thấy cái này là bây giờ nó đông đến độ mà hiện bây giờ là một cái người du khách mất một nửa rồi. Okay, mà đông quá chịu không nổi. And we can't even get close. Okay, it's fascinating. Tới cái này coi này đã lắm. And here's sư cô Hiền Nhẫn đang ngồi nghỉ chân. And this is these famous painting, mấy cái hình ảnh rất là. It's about the French Revolution. Đây cái hình cái nghệ thuật về cái sự cách mạng của người Pháp. Okay, and that's what we're doing. We are doing a revolution of meditation in Europe. Đây là không phải cách mạng về chính trị, mình đem qua cái cách mạng về cái thiền của Âu Châu. Okay. Okay. And when I look back at the statues of our Buddhas and Bodhisattvas, thì nhìn lại mấy cái hình của
mấy cái hình của mấy cái hình tượng của Phật Bồ Tát của mình thầy rầu dễ sợ. I was so unhappy that we cannot produce the kind of quality. This is Dante's Gate to Hell. Đây là một cái sáng tác rất là nổi tiếng là cái cửa vào địa ngục. Okay, their imagination is way off. Cái này họ làm trật nhiều lắm nhưng đều and yet the kind of details is incredible. Cái họ không hiểu cái này nó hơi trật một tí nhưng đều cho quý vị thấy. These are done from devotion. Họ làm cái lòng tin họ cao dễ sợ lắm. Okay, and the statues are so marvelous. Cái điêu khắc họ không thể mà chê được. Okay, and I look at compared to the statues of we Asian make, it's just like no comparison. Cái Việt Nam cái điêu khắc còn thấp lắm, còn không thể nào so sánh được. Okay, and these people spend their lifetimes perfecting their art. Họ bỏ cuộc đời họ tu, họ lưu luyện cái nghệ thuật của họ. Okay, and this is Museum d'Orsay. We got to see some impressionist art as well. Tới cái bảo tàng viện d'Orsay này nổi tiếng là có những cái nghệ thuật impressionism. Okay. So, and then we went to Notre Dame. Chúng tôi tới viếng thăm. Just quickly to show you Notre Dame here. This is built in the 12th, started in the 12th century. Cái nhà thờ Notre Dame này bắt đầu từ thế kỷ thứ 12. And took them like how long? Over a century to finish it. Họ tốn cả hơn 100 năm xây mới xong. Okay, tu bổ này nọ. So it's when you look at this Notre Dame Cathedral versus our new church, it's like I cried. I said, oh my God. I feel like a peasant. Hôm qua khi mình thấy mình hổ thẹn cái sợ, mình thấy mấy cái nhà thờ Notre Dame thì khóc ròng, tôi nói trời đất ơi, té ra mình nghèo dễ sợ luôn. And look at this stained glass, quý vị thấy cái cửa sổ mà có màu của họ. Okay, and the carvings here, quý vị đây là mấy cái điêu khắc của họ. Okay, see this is the Gothic architecture. Cái cách kiến trúc của họ just gorgeous. Even the statues are so beautiful. Mấy cái hình tượng với cái Đức Mẹ Marie, quý vị nhìn thấy mê luôn. I look at her and I couldn't take my eyes off the statues. I think it's that statue of Mary holding baby Jesus or something like that. Okay, it's just so beautiful. These photographs cannot capture. You have to be there and look at the picture, at the statue. Quý vị phải đích thân đó, nhìn thấy cái tường này mới thấy hay chừng nào. This reducing it to a two-dimensional thing is not doing justice to it. Là nó chụp cái hình không thể nào thấy được cái đẹp của cái tường. It's not possible, but it's so gorgeous. Even the chandeliers are so old and so ornate. Ngay cái hình cái đèn cũng rất cũ mà rất là đẹp. And then after that, I went to see my high school teacher. Sau đó thầy viếng thăm thầy giáo của thầy giáo trường đại học, trường trung học. And her name is Janine. Đây là bà giáo sư Janine. Đây là this is her right here. This is her husband Emil. Đây là chồng của bà. Đây là thầy giáo của thầy. Okay. And at first it was personal, but all of them want to come. Đáng lý thầy đi một mình nhưng đều mấy cô mấy đòi đi theo hết. And they they were treated to lunch
ở đây họ được ăn trưa. Okay, and this is my high school friends. Đây là bạn học trung học của thầy. This is Long right here. You can see that he has no hair left. Okay, thấy ông bạn thầy bây giờ đầu trọc lóc rồi. And they made fun of me. They said, why is so this is so weird. Họ chọc quê thầy. Tôi nói là you still have hair on your head and that you shave it. Nói thầy còn tí tóc trên đầu là đi cạo tóc, còn chúng tôi muốn có tóc trên đầu là không được, là mất hết. So you see, they are retired. This guy is retiring, along with retiring the end of the year. This guy is retired already. Họ là về hưu hết rồi. Emil is about 90 years old. My teacher is about 88 years old. Ông Emil là 90 tuổi, mà bà thầy của cô giáo thầy là 88 tuổi. Okay, and so they are quite impressed with us, and they don't say it. Mấy người họ rất thích chúng tôi, mặc dù họ không nói một lời nào hết. Họ just spend time with us. Họ bỏ thì giờ đó instead of Long was supposed to go to work, but he basically skipped work until 3 in the afternoon until he showed up. Ông Long đáng lẽ phải đi làm việc, để ông ở la cà tới 3 giờ chiều, nhưng tôi xong rồi ông mới bỏ đi. And they like the fact that we're very humble and we're not trying to do something good to our lives. Họ thích chúng ta chỗ là cái tinh thần chúng ta là rất là khiêm tốn, không có khoe khoang, và muốn bỏ cuộc đời mình đi giúp đời giúp người, chứ không phải là tìm cái ý nghĩa trong cuộc đời. That's how we found meaning in our lives. You know, as I said, they're so preoccupied with the current lives that they with survival, making ends meet, making money, that they forgot about they forget about the big picture. Cái bạn bè thầy trong những lớp khóa thầy là cái khóa giỏi của Marie Curie đó. And my class was one of the better classes in Marie Curie. It's in a French system, and many of my classmates went on to become CEOs. There's a guy sitting next to me right here. Đây cái lớp thầy là lớp gọi là ưu tú của cái trường Marie Curie đời thời cái khóa của thầy đó. Thầy ngồi đây là thầy ở đây này, bạn thầy ở đây. This guy here is a CEO. Is there more? Huh? Try to get out and come back in, there's more. I don't know what happened. Yeah. Yeah, I don't know what happened. Anyway. So this guy here is went to the École Polytechnique. This guy is my classmate. He is ranked number 1 in my classmate as my class, and he was got a mention TB, meaning very, very, very good. And so he got a scholarship to go to France as a foreign student. Ông này ông học rất là giỏi, đứng nhất trong lớp của thầy. Thành ra sau này khi ông đậu cái bằng tú tài baccalaureate rồi, baccalaureate thứ nhì rồi, thì ông được cái học bổng học. Họ cho từ Pháp, họ cho qua Pháp học cho tới khi mà ông ra trường luôn. So they gave him a scholarship until he graduated. So he went over there and eventually got enrolled in École Polytechnique, which is the best school in France. Ông vào đó ông học 2 năm trước, xong để chuẩn bị, xong rồi ông vào cái trường Polytechnique là cái trường giỏi nhất, nổi tiếng nhất ở bên Pháp. And there's a school where they train presidents and CEOs. Họ cái trường đó họ huấn luyện đào tạo những cái tổng thống và những cái chủ hãng của bên Tây. Every year they select 200. Mỗi năm họ chọn 200 người. And out of 5,000 people, trong có 5.000 người. Remember, it takes 2 years of preparation years. 2 năm đầu là học toán thôi. The first 2 years it's about math, which is equivalent of a bachelor's degree in mathematics here in the US. They would learn it in 2 years. 2 năm đầu họ học
toán thôi, học toán thôi, mà họ ra cái 2 năm đó là mỗi năm là rớt, xong năm gì rớt thêm nữa, thành ra họ học như vậy là tương ưng với là 4 năm toán ở cái bên xứ Mỹ này. Ok, thành học cực dễ sợ lắm. Họ loại biết bao nhiêu người, rồi còn 5.000 người đi thi vào. After that, there's 5,000 left who would take the entrance exam, and they only selected 200 out of them. Và trong 5.000 người còn lại đi thi đó, họ chọn 200 người thôi. That's how tough it is. He got in, and he graduated, and the company came and gave him a contract for 10 years. Họ ra trường một cái là hãng tới rước họ về, nhưng có chuyện mà đi, there's no interviews, so it's a matter of picking where they want to go, mà chọn đi chỗ nào. So he later became the president of AT&T in France. Sau này ông làm chủ hãng của bên AT&T ở nước Pháp. He's retired now, ông giờ về hưu rồi. And now what does he do? Làm gì bây giờ? He takes care of his grandchildren. Giờ công việc làm ông là lo cho cháu ngoại thôi. Okay, such a waste of brain power and training. Rõ ràng lãng phí cái thông minh và cái trí huệ của người này. Okay, and it's amazing that they have no ideas of so the culture here is about the individual, about individual success instead of serving society. Thành ra cái ưu tú của họ, người giỏi của họ là toàn lo là tự phục vụ cho mình thôi, chứ không biết phục vụ tinh thần, là không có tinh thần phục vụ cho xã hội, phục vụ cho thế giới, cho thế gian này. Okay, all right. Actually, most French presidents are graduates from the École Polytechnique, not just making money. Thành ra đại đa số bên tổng thống Pháp là toàn ra trường từ chỗ này ra hết. Okay, any questions? There's some more here. So we had lunch, and this is where they live. My teachers live, and they shared with us their pictures from their various travels. Cái bà giáo thầy là đi du lịch rất là nhiều, dạy đủ khắp thế giới, nhất bên Africa, bên Phi Châu, rồi bên đi Việt Nam này nọ, đủ thứ. They travel everywhere. They have this idea of going and share the French culture, and she's adored by us because of one thing. Not because she's smart, not because she's a great teacher. Cái bà giáo này học trò cưng thương bà dễ sợ. Even after she retired now, they still gather around her. Bạn học của thầy vẫn lui tới thăm bà với chồng bà rất là đều. Tại sao vậy? Không phải bà là bà dạy hay, hoặc là bà giỏi. Okay, it's because one thing. Yes. Do you still remember French to talk to them? I can understand French, but it's too slow, so I spoke to them in English. Lâu mình không nói thì quên hết. Quên hết. Besides, không quên thành bắt đầu nhớ thì bắt đầu phải suy nghĩ. I don't like to think. See, I don't remember. I can understand French when I listen to them, but I can't speak anymore. So when speaking in French, I have to think of the words, and I do not like to think. That's why I speak English. I spoke English to them. Thầy mỗi lần mà nói tiếng Pháp, thầy phải suy nghĩ, nhớ cái chữ Pháp lại. Mà suy nghĩ về đối với thầy nó mệt lắm. Every time I think, I get tired. That's why I spoke English. Okay. And it's been 45 years, 45 năm rồi mới gặp lại được bà. She's very happy. Yeah. Okay. This is a picture of our class. Cái hình của lớp này. If you're curious about it, I'm right here. Okay. Thầy trong ngay chỗ này. This is my teacher here. Okay. And so as I said,
you know, what is that makes her so special and make me still remember and made a point to go and see her. Tại sao thầy vẫn nhớ và sau 45 năm như thường như thầy, 45 năm như thường, tại sao vậy? Because she's the kindest person I've met. Đây là một cái người mà cái tâm rất là cái từ tâm rất là cao mà thầy gặp được lúc nhỏ. That's why I remember. She's the kindest teacher I've ever had anywhere. Đây cái người thầy giáo mà có cái tâm từ cao nhất mà thầy gặp cả cuộc đời của thầy. Except for my masters, of course. Trừ ra mấy sư phụ của thầy thôi. Yes. Mô Phật thầy, chỉ là mấy vị này là hồi xưa Quận Đốc họ là đạo Thiên Chúa và đạo Phật thầy. They're non-religious. Họ không có tin tôn giáo. Cái giờ họ dân trí thức mà. They are intellectuals. They don't believe in religions. Okay, and so this is what we all went to lunch. This is a group that went to lunch together. Cái nhóm mà some people couldn't make it, but so they so I gave them some books, Chan book and Pure Land Handbook, and my teacher asked me to dedicate it to her. Okay, all right. So that's it. I think you have any other question? Ai có thắc mắc gì khác không? Okay, I can tell you that I learned a lot this trip. Tôi nói cái việc biết thì cái chuyến là đi thầy học hỏi rất là nhiều. I learned a lot about each country. I learned something. Mỗi quốc gia để học thêm một tí. And I also learn a lot about not only the European culture, không phải riêng về cái văn hóa người Tây phương không, but you know by the way, the French food is incredible. Đồ ăn Tây nó ngon dễ sợ. In Paris, the food is so good, right, Francis? She was surprised to herself. Didn't expect the kind of quality they have. Ăn mới biết được. I mean, the bread is incredible. Bánh mì nó ngon vậy, so the cheese is so good and so cheap compared to the price we have to pay for them here. Qua ăn bằng phô mai thì cũng ngon vậy, sợ mà rẻ hơn đây nhiều. Bên đây mình trả giá nhập cảng nó đắt vậy sao? And surprisingly, the French people were very, very friendly. Rất ngạc nhiên là người Pháp rất là tử tế, rất là vui vẻ. You heard of these rumors that the French are disdainful, look down upon us? Not at all. There's so many people who offered to help us whenever they felt that we needed help. Nhiều người tới giúp đỡ chúng tôi dễ sợ đó. Tại vì mấy cô ngơ ngác như chim vàng vậy, nên because my girls are so lost, they look so lost, and that so many French people will stop and offer help. Okay, and the way I learned a lot, so I'm very pleased with this trip, and rất là cảm thấy rất là hân hạnh là được có cơ hội để đi cái chuyến đi này. Okay, all right, that's all. Thank you. Let's take a break and go to lunch. Thưa ông quý vị, ngừng này nghỉ 5 phút xong chúng ta cúng ngọt.